phim của Đàm Tùng Vận mới phát sóng được 8 tập mà lượt xem đã vượt quá 46 triệu. Thục Cẩm Nhân Gia là một bộ phim ăn khách. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong vai một cô gái trẻ đã giành được nhiều lời khen ngợi. Cốt truyện hấp dẫn và kể về câu chuyện của một cô gái thuộc một gia đình su thổ cẩm vào cuối thời Đường trở về bất chấp nghịch cảnh của các diễn viên. Kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và dịch vụ tuyệt vời, nó khám phá sự trưởng thành và đấu tranh của phụ nữ và có tiềm năng trở thành một bộ phim bom tấn. Gần đây, thị trường phim truyền hình cổ trang đang bùng nổ, và một tác phẩm mang tên Thục Cẩm Nhân Gia bất ngờ xuất hiện, thực sự rất bắt mắt. Chỉ trong 6 tập, số lượt xem đã dễ dàng vượt mốc 46 triệu. Đây không phải chuyện đùa đâu, nó cực kỳ nổi tiếng. Mặt bảo thủ cũng Tùng Vận, nhưng bị thu hút sâu sắc bởi cốt truyện hấp dẫn và xem hết 6 tập một lượt, cho rằng chưa đủ thỏa mãn. Bất cứ ai khác cũng có thể lật đổ vai cô gái trẻ ở tuổi 34, nhưng Tùng Vận đã làm được điều đó một cách vững vàng. Bộ phim kể về Di Diên Ghinh, Doàm Tùng Vận thủ vai, con gái của gia đình Su Gấm vào cuối thời nhà Đường. Sau khi gia đình cô gặp bất hạnh và cha cô bị oan và qua đời, câu chuyện quay lưng lại với nhà Đường. Từng bước gió, cuối cùng cũng đạt được sự nghiệp và hồi sinh ngành thổ cẩm tứ xuyên. Có vẻ như sự tò mò của bạn đã được khơi dậy. Tuy nhiên, đừng chỉ coi nó là phim nữ anh hùng. Cốt truyện bắt đầu từ vụ án oan của cha Kỷ Anh Doanh, đan xen và đầy hồi hộp. Cô kế thừa bí quyết nhuộm của các thế lực khác nhau. Cô bị gài bẫy, giam cầm, thậm chí suýt chết. Trong số đó, không chỉ có những cuộc tranh giành công khai và ngấm ngầm trong trung tâm mua sắm mà còn đan xen với cuộc tranh giành quyền lực đầy sóng gió trong triều đình. Trải nghiệm của Di Diên Ghinh cũng phản ánh sự thức tỉnh của ý thức phụ nữ trong thời đại đó và lòng dũng cảm phản kháng, đấu tranh giành quyền lợi dưới sự áp bức nặng nề. Chỉ cần tưởng tượng, một người phụ nữ yếu đuối phải gánh vác gánh nặng của gia đình trong lúc khó khăn và phải đối mặt với nhiều thế lực tà ác khác nhau. Hãy nói về nhân vật nam chính Giang Diên Lan. Anh ấy không phải là một bộ não tình yêu bị ám ảnh bởi tình yêu, thay vào đó anh ấy trở lại Di Du với tư cách là một Diên Gung để điều tra những vụ án cũ và gánh vác nhiệm vụ quan trọng là khôi phục sự Ích Châu. Anh và Di Diên Ghinh có cùng mục tiêu, từ thử thách lẫn nhau ban đầu cho đến sau này tay trong tay, họ cùng nhau bảo vệ ngành dệt Kim Di Du và Su. Đây là tình yêu trưởng thành. Trì hoãn cả hai. Khác với thông lệ của một số bộ phim truyền hình cổ trang, Thục Cẩm Nhân Gia không hề ép rưới đường, Di Diên Ghinh thậm chí còn có một vị hôn phu đã được gả vào tầm tay ngay từ đầu. Cốt truyện phát triển tự nhiên, suôn sẻ, không có sự lúng túng của đường hóa công nghiệp. Mối quan hệ giữa các nhân vật trong vở cũng khá phức tạp, Ngưu Vô Nương, do Vương Di Nuo thủ vai, giam cầm và đe dọa Kỷ Anh Doanh, bà Triệu, do Khấu Chấn Hải thủ vai, kỳ vọng và làm cô thất vọng, cùng mẹ cô là Di Sushi, do Tùy Hữu thủ vai. Mọi nhân vật trong Perseverance đều được miêu tả bằng xương bằng thịt và hoàn toàn không có nét mặt. Ngoài ra còn có nhân vật yêu Liên Long, do Chen Sia Dung thủ vai, bề ngoài mềm mại nhưng bên trong mạnh mẽ và tràn đầy sức mạnh bùng nổ khi đối mặt với những kẻ bắt nạt. Điều này cũng bổ sung rất nhiều điều cho cốt truyện. Vào cuối thời nhà Đường, các thị trấn chư hầu bị chia cắt và lực lượng phản kháng của IU Liên Long rất phức tạp cũng phản ánh mong muốn của người dân về một cuộc sống ổn định vào thời điểm đó. Khả năng diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên cũng là điểm nhấn của bộ phim này. Chưa kể đến sự nữ tính ghê của Tùng Vận, kỹ năng diễn xuất của cô diễn giải một cách sống động nỗi sợ hãi, bất lực và ngoan cường của Di Diên Ghinh. Ví dụ, trong cảnh cô hầu gái bị bắt cóc, tiếng hét khàn khàn và ánh mắt tuyệt lòng.
Cảnh Giang Diên Lan do Trịnh Nghiệp Thành thủ vai rất tháo vát dẫn quân vào New Mansion để cứu người, ngầu quá. Các diễn viên như Chen Sia-rung, Ku Yen-hai, Su Jung-bo và các diễn viên khác cũng góp mặt với những màn trình diễn tuyệt vời. Các diễn viên già và diễn viên trẻ biểu diễn trên cùng một sân khấu khiến khán giả không khỏi thích thú. Là nguồn gốc của thổ cẩm nhà Thục, sự phát triển kinh tế và bối cảnh xã hội của Di Châu lúc bấy giờ cũng được phản ánh trong vở kịch, đồng thời diễn xuất của các diễn viên cũng làm cho những chi tiết lịch sử này trở nên sống động hơn. Về mặt phục vụ đạo, Thục Cẩm Nhân Gia cũng phấn đấu xuất sắc. Thổ cẩm thục trong vở kịch lộng lẫy và tinh xảo, thể hiện nét quyến rũ của văn hóa truyền thống Trung Hoa và sự thịnh vượng của nghề thủ công thổ cẩm thục thời bấy giờ. Khán giả vào bẫy, kịch cổ trang lại chạm trần. Trong số các phim truyền hình trong nước năm nay, có 2 phim cổ trang đặc biệt đáng nhớ. Phần tiếp theo của nó, về Chuyện lạ đời Đường, Tây Du Ký thì đã vượt qua tác phẩm đầu tiên về độ nổi tiếng và đánh giá, lồng ghép thành công bối cảnh cổ trang với cốt truyện trinh thám và lấy lại được sự chú ý của khán giả. Một tác phẩm khác có tên Eternal Night Star River đã đạt được độ nổi tiếng đáng kể. Mặc dù cốt truyện tiếp theo hơi thiếu sót nhưng nó vẫn được coi là một trong những kiệt tác đáng chú ý nhất của thể loại phim cổ trang giả tưởng sau một thời gian dài trì trệ. Một bộ phim cổ trang khác đã bắt đầu. Bộ phim truyền hình nghệ Thổ Cẩm Tứ Xuyên đã đứng đầu bảng xếp hạng ăn khách chỉ sau 6 tập, cho thấy đà phát triển nhanh chóng. Xem liền 4 tập, tôi một món ăn tinh tế. Cốt truyện có nhịp độ nhanh và bầu không khí tươi sáng. Tóm tắt cốt truyện của gia đình Thổ Cẩm Tứ Xuyên như sau. Trong vở kịch, Di Diên Giên, do Đàm Tùng Vận thủ vai, khi gặp khủng hoảng đã đảm nhận nhiệm vụ quan trọng là học kỹ năng nhuộm độc đáo của cha cô. Cô sát cánh cùng Giang Diên Lan, do Trịnh Nghiệp Thành thủ vai, để chống lại các mối đe dọa từ bên ngoài, không chỉ bảo tồn nghề thủ công truyền thống của Thổ Cẩm Tứ Xuyên mà còn quảng bá nghề thủ công tinh xảo này đến con đường tơ lụa, truyền bá danh tiếng của nó ra nước ngoài. Điểm nhấn 1. Hot girl khéo léo đối phó với kẻ bắt nạt. So với những bộ phim cổ trang khác trong đó nữ chính chờ đợi sự giải cứu và đến của anh hùng, nữ chính trong bộ phim này đã tiếp thu kịch bản số phận và thể hiện thái độ tự tạo nên số phận của con gái của vua Thổ Cẩm Đỏ nhà Thục, chứng kiến cha mình qua đời sau khi gánh chịu sự bất công, công việc kinh doanh của gia đình bị hủy hoại và nợ nần chồng chất. Tuy nhiên, cô không khuất phục trước số phận mà dựa vào trí thông minh và sự kiên trì của mình để phấn đấu tạo nên thế giới của riêng mình. Là một đại gia trong ngành thổ cẩm, họ Hoa dùng thủ đoạn bắt nạt để chiếm lĩnh thị trường và cố tình hạ giá để trục lợi không công bằng. Di Diên Giên quyết đoán áp dụng chiến lược phản công và cử nhân lực, đuổi chó, buộc đối phương phải chấp nhận mệnh lệnh với giá ban đầu. Chú Guo giả vờ bị Di Diên Giên làm bị thương và đi cầu cứu. Di Diên Giên theo xu hướng giả vờ ngã, như thể mình đang bị đối xử bất công, nhưng thay vào đó lại vạch trần sự ngụy trang của đối phương. Cho con chó cưng ở nhà, Di Diên Giên đều có thể kiểm soát tốt và khiến chúng bị thuyết phục. Bất chấp số phận nghiệt ngã, cô không chìm đắm trong bi kịch mà dựa vào sức mình để tự lập, từ đó thể hiện sự tao nhã của mình như một nữ anh hùng vĩ đại. Mặc dù phần đầu của bộ truyện đầy buồn bã nhưng không cố tình phóng đại bầu không khí nặng nề mà tông màu tổng thể là thoải mái, vui tươi. Điểm nổi bật 2, gặp lại bạn cũ, mỉm cười với nhau và buông bỏ mối hận thù. Trong một số bộ phim truyền hình cổ trang, sự phát triển tình cảm giữa nam và nữ chính dường như không thể giải thích được, và nguồn gốc của tình yêu sâu sắc thì cũng không rõ, không giống như vậy. Trong bộ phim này, rõ ràng có một mối liên hệ hoặc mối liên hệ lịch sử sâu sắc giữa nam và nữ, nhân vật chính. Cô gái trẻ Di Diên đã trở thành bạn thân sau khi trải qua những thay đổi trong gia đình.
Vài năm trôi qua, hai người đoàn tụ nhưng Ji Jin-gin không nhận ra danh tính của họ. Trên bờ Hunyo Creek, Ji Jin-gin đã nhầm tưởng Giang Jin Lan là đồng phạm của Đặng Tử. Sau đó một cuộc tranh cãi nảy lửa nổ ra, dù bất lực nhưng cô vẫn tức giận cắn đối thủ. Mặc dù Giang Jin Lan đến giải quyết cuộc khủng hoảng cho Ji Jin-gin trước mặt Ji gia, nhưng cô lại không vào được biệt thự Ji gia. Những hành động cảm động trong cảnh đoàn tụ ban đầu bất ngờ chuyển thành mối quan hệ đối kháng với mối hận thù sâu sắc giữa Giang Jin Lan và Ji Jin-gin. Quỹ đạo phát triển tình cảm giữa họ chính là điều khiến vở kịch trở nên hấp dẫn. Có thể chỉ ra rằng cốt truyện của vở kịch rất cô đọng và các nhân vật đều nổi bật theo từng manh mối tiến triển. Với sự tham gia của Đàm Tùng Vận, dàn diễn viên sang chảnh. Tác phẩm này độc đáo trong cách hình thành cốt truyện, đồng thời cũng thể hiện sự cẩn thận trong việc lựa chọn diễn viên một cách chính xác. Vị trí đầu tiên là Đàm Tùng Vận. So với các diễn viên cùng thời, kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận chắc chắn đứng đầu. Những màn trình diễn tuyệt vời của cô trong One King To The Win và In The Name of Family đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Trong bộ phim mới nhất, Đàm Tùng Vận vào vai Ji Jin-gin, người có tính cách đặc biệt, vừa thẳng thắn vừa thông minh. Trong vở kịch, Ji Jin-gin thắng lớn trong sòng bạc để quyến rũ Chang Si. Dù giữ tư thế khiêm tốn nhưng nụ cười nội tâm không thể kìm nén và vẻ mặt tràn đầy mãn nguyện. Sự nhanh có vẻ yếu đuối nhưng bên trong mạnh mẽ, có thể trông giả tạo nếu không thể hiện đúng cách, nhưng cô được Đàm Tùng Vận thủ vai vừa phải. Vị trí thứ hai là Chen Sia-jun. Trong tác phẩm Cuộc sống thường ngày, nhân vật hát giai do Trần Hiểu Quân thủ vai đã giành được nhiều lời khen ngợi từ khán giả. Trong sự nghiệp diễn xuất, đặc biệt là diễn xuất tuyệt vời trong A Little Farewell, anh cũng để lại ấn tượng khó quên cho khán giả. Trong một bộ phim truyền hình gần đây, Chen Sia-jun vào vai Yêu Liên Long, một nhân vật có tinh thần tự do và phóng khoáng. Dù mặc bộ trang phục màu đỏ đơn giản nhưng cô vẫn thể hiện vẻ rực rỡ cảm động. Trong tập phim, Yêu Liên Long quay lại và khuất phục kẻ gây rối trong nhà hàng, nghiến răng và làm ướt mặt cô bằng chai rượu, với ánh mắt ghê tởm. Ông đã được Chen Sia-jun nắm bắt một cách hoàn hảo, và màn trình diễn của cô trong vở kịch đặc biệt xuất sắc. Vị trí thứ ba là Trịnh Nghiệp Thành. Trong thời gian gần đây, các vai diễn của Trịnh Nghiệp Thành trong các bộ phim truyền hình địa phương hầu hết chỉ xuất hiện với vai phụ. Kể từ Asma Is Alurin, các tác phẩm của anh thu hút được sự chú ý rộng rãi, chủ yếu là ở lĩnh vực phim truyền hình cổ trang. Trong bộ phim gần đây, Trịnh Nghiệp Thành đóng vai Giang Jin Lan. Với dáng người võ nghệ và kỹ năng diễn xuất, anh ấy hành quân với tốc độ ổn định trong buổi lễ hiến tế, thể hiện tư thế điềm tĩnh và uy nghiêm. Giang Jin Lan bề ngoài có vẻ là một người phù phiếm, nhưng trên thực tế, cô gánh vác sứ mệnh quan trọng là giải tỏa mối bất bình của chủ nhân, và nội hàm trong vai trò của cô cũng khá phức tạp. Chúng like của Trịnh Nghiệp Thành và tin rằng anh ấy có thể mang đến những màn trình diễn mới mẻ và thú vị hơn cho khán giả. Ngoài ra, vở kịch còn quy tụ các diễn viên tiền bối như nam diễn viên hạng nhất quốc dân Mã Thiếu Hoa và Khấu Chấn Hải. 03. Kết luận. Mặc dù tôi đã xem nhiều bộ phim truyền hình giả tưởng cổ trang có các nữ anh hùng chính, nhưng A Subroka Family vẫn có thể mang lại cảm giác mới mẻ. Vở kịch lấy công việc nội trợ và công việc kinh doanh của nữ chính làm bối cảnh tường thuật cốt lõi, đồng thời, các yếu tố như quyền lực và cảm xúc đan xen vào nhau nhưng không làm loãng mạch truyện của nhân vật chính. Ngoài ra, việc lồng ghép văn hóa thổ cẩm thục vào vở kịch không chỉ bổ sung thêm ý nghĩa văn hóa phong phú, sâu sắc cho câu chuyện mà còn thể hiện một cách sinh động cảnh sắc thiên nhiên độc đáo.
Tôi tin chắc rằng, gia đình thổ cẩm Tứ Xuyên này được kỳ vọng sẽ trở thành bất ngờ lớn nhất ở hạng mục trang phục năm nay nhờ tiêu chuẩn sản xuất tuyệt vời.